giờ em đã vượt chồng người ta, cũng bới mê trai mà ra, nhưng đó là chồng người ta. Axit em ăn một ca la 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 la. Tâm thiệt màu trên bàn, thâu dáng địa điểm rõ ràng, là một đôi mừng ngựa trong làng. Ngọ tên bóng dừng thấy quảng mạng, rồi ngày cưới rộn ràng khắp dùng. Ai xin thấy chúng chơi rẻ trẻ đi cùng, nhiều ngày tháng giờ đầy tương phùng. Mà lòng cây dâu em đã là vợ người ta, áo trắng này như cái hồn ma, nhạc túng tóe thành niên hòa ca. Vài ba đứa lên lắc lư thế là quậy từng đám cười của người ta. Anh biết do anh mà ra, tình yêu ấy này xa càng xa, buồn thay la. Nghĩ nhiều chuyện trong đầu, anh thấy lòng càng rối bời. Liều ngày đó nhiệt tình ngõ lầu, chúng ta lấy nhau đi em ở, đành bảo phó mặc ở duyên trời. Nhưng thằng tâm anh chắc lại sẽ thằng dối rồi, một người bước một người không đời. Thì đành tìm ai giờ em đã là giờ người ta. Hãy sống vui hơn ngày qua, nhạc cũng tắm thành niên rời ba. Còn năm xuất tên đứng lơ ngơ, ấy là tàn lễ cưới đàm cưới người ta. Anh bước đi như hồn ma, ngày hôm ấy như kẹo dài ra, buồn thay la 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 la.